Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ hướng dẫn móc mũ mẫu như thế này nha. Và trong video này mình sẽ hướng dẫn cách tăng và giảm size. Các bạn có thể áp dụng móc cho cả bé và người lớn đều được nha. Thì ở đây vành mũ sẽ có bèo nhẹ như thế này và phía trên sẽ có mầm cây. Đầu tiên mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Thì mình đã có một video hướng dẫn cách tạo vòng tròn ma thuật chi tiết. Mình để link bên dưới, các bạn có thể xem tham khảo nha. Đối với mẫu mũ này mình sẽ sử dụng mũi nửa kép để móc, do đó mình sẽ móc lên 2 mũi bính. Và mình sẽ móc vào vòng tròn này 8 mũi nửa kép. Sau khi móc xong 8 mũi nửa kép, mình sẽ tiến hành siết 2 sợi len ở đây để tăng vòng tròn nhỏ lại. Đầu tiên mình sẽ siết sợi len bên dưới này. Tiếp theo mình sẽ siết sợi len ở đây. Như vậy mình đã móc xong vòng thứ nhất. Tiếp theo mình sẽ tiến hành kết vòng và mình sẽ tiến hành kết vòng tại chân của mũi móc đầu tiên, vị trí này. Đây là 2 mũi bính mình móc lên ban đầu. Mũi móc đầu tiên, chân của mũi móc đầu tiên, vị trí này. Móc vào đây một mũi dời để kết vòng. Sợi len thừa ở đây mình sẽ giấu cho đến hết vòng thứ hai nha. Móc một mũi dời. Kết thúc vòng thứ nhất. Một lưu ý ở đây là số mũi nửa kép mình móc vào vòng tròn là 8 mũi. Các bạn không nên móc ít hơn hoặc nhiều hơn nha. Mình sẽ nói kỹ hơn ở phần sau. Tiếp theo mình sẽ móc lên 2 mũi bính để móc tiếp vòng thứ hai. Thì ở vòng thứ hai này mình sẽ móc như sau. Tại chân móc đầu tiên, vị trí mình móc mũi dời để kết vòng, vị trí này mình sẽ móc vào đây 2 mũi nửa kép chung chân. Mũi nửa kép thứ nhất. Các bạn nhớ giấu sợi len thừa nha. Mũi nửa kép thứ hai. Chân móc tiếp theo cũng móc 2 mũi nửa kép chung chân. Mũi nửa kép thứ nhất. Mũi nửa kép thứ hai. Tiếp theo trong móc thứ ba cũng móc 2 mũi nửa kép chung chân, mũi nửa kép thứ nhất. Mũi nửa kép thứ hai. Tương tự ở các chân móc còn lại, mỗi chân móc mình sẽ móc 2 mũi nửa kép chung chân cho đến cuối vòng. Sau khi móc đến cuối vòng, số mũi móc của mình có được là 16 mũi, sẽ tăng gấp đôi so với vòng thứ nhất nha. Tiếp theo mình cũng sẽ tiến hành kết vòng và mình cũng sẽ kết vòng tại chân của mũi móc đầu tiên, vị trí này. Đây là 2 mũi bính mình móc lên ban đầu, mũi móc đầu tiên, chân của mũi móc đầu tiên, vị trí này. Móc vào đây một mũi dời để kết vòng.
Sợi len thừa còn lại ở đây mình sẽ cắt bỏ đi nha. Kết thúc vòng thứ hai, tiếp theo mình sẽ móc lên 2 mũi bính để móc tiếp vòng thứ ba. Vòng thứ ba mình sẽ móc như sau. Tại chân móc đầu tiên, vị trí mình vừa móc mũi dơi để kết vòng, vị trí này mình sẽ móc vào đây một mũi nửa kép. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc 2 mũi nửa kép chung chân, mũi nửa kép thứ nhất, mũi nửa kép thứ hai. Mình vừa móc xong cụm một chân móc một mũi nửa kép thì chân móc tiếp theo sẽ là 2 mũi nửa kép chung chân và mình sẽ lặp lại cụm móc này cho đến hết vòng nha. Đây, chân móc thứ ba, một mũi nửa kép. Chân móc thứ tư, 2 mũi nửa kép chung chân, mũi nửa kép thứ nhất, mũi nửa kép thứ hai. Chân móc thứ năm, một mũi nửa kép. Chân móc thứ sáu, 2 mũi nửa kép chung chân, mũi nửa kép thứ nhất, mũi nửa kép thứ hai. Các bạn móc tiếp ở các chân móc còn lại cho đến cuối vòng. Sau khi móc đến cuối vòng, số mũi móc của mình có được là 24 mũi móc. Tiếp theo mình sẽ kết vòng tại chân của mũi móc đầu tiên, vị trí này. Móc vào đây một mũi dời để kết vòng. Tiếp theo mình sẽ móc lên 2 mũi bính để móc tiếp vòng thứ tư. Thì ở vòng thứ tư mình sẽ móc như sau. Chân móc đầu tiên tại vị trí mình móc mũi dời để kết vòng, vị trí này, móc vào đây một mũi nửa kép. Chân móc thứ hai cũng móc một mũi nửa kép. Chân móc thứ ba mình sẽ móc 2 mũi nửa kép chung chân, mũi nửa kép thứ nhất, mũi nửa kép thứ hai. Mình vừa móc xong cụm móc, cứ 2 chân móc, mỗi chân móc một mũi nửa kép thì chân móc thứ ba mình sẽ móc 2 mũi nửa kép chung chân và mình sẽ lặp lại cụm móc này ở các chân móc còn lại cho đến cuối vòng nha. Chân móc thứ tư, một mũi nửa kép. Chân móc thứ năm, một mũi nửa kép. Chân móc thứ sáu sẽ là 2 mũi nửa kép chung chân, mũi nửa kép thứ nhất, mũi nửa kép thứ hai. Chân móc thứ bảy, một mũi nửa kép. Chân móc thứ 8, một mũi nửa kép. Chân móc thứ 9, 2 mũi nửa kép chung chân. Các bạn móc tương tự ở các chân móc còn lại cho đến cuối vòng. Sau khi móc đến cuối vòng mình có 32 mũi móc. Tiếp theo mình sẽ tiến hành kết vòng tại chân của mũi móc đầu tiên, vị trí này. Móc vào đây một mũi dời để kết vòng. Kết thúc vòng thứ tư thì để móc các vòng tiếp theo mình sẽ áp dụng quy luật tăng mũi tương tự nha. Cụ thể như sau, ở vòng thứ ba mình đã tăng mũi tại chân móc thứ hai, tức là sau khi móc một chân móc một mũi nửa kép thì chân móc thứ hai mình sẽ móc 2 mũi nửa kép chung chân. Ở vòng thứ tư mình đã tăng mũi tại chân móc thứ ba, tức là sau khi móc 2 chân móc, mỗi chân móc một mũi nửa kép thì chân móc thứ ba mình sẽ móc 2 mũi nửa kép chung chân. Như vậy ở vòng thứ 5 mình sẽ tăng mũi tại chân móc thứ tư và ở vòng thứ 6 mình sẽ tăng mũi tại chân móc thứ 5. Các bạn cứ áp dụng quy luật này cho đến khi đạt độ rộng của mũ theo mong muốn nha. Thì ở đây mình sẽ móc thêm 5 vòng nữa và tổng số vòng của mình là 9 vòng. Sau khi móc được 9 vòng thì mình đã hoàn thành phần chốt mũ. Ở đây vòng thứ 9 mình đã tăng mũi tại chân móc thứ 8 nè. Có một lưu ý mình đã nói ở đầu video, đó là số mũi nửa kép được móc ở vòng đầu tiên này. Thì ở đây mình móc 8 mũi nửa kép, hình tròn của mình nó sẽ có độ nhô lên một chút như thế này. Nó sẽ không phẳng hoàn toàn nha.
Một lưu ý ở đây là muốn thay đổi size của sản phẩm thì mình sẽ thay đổi tăng giảm số vòng móc, chứ không thay đổi số mũi móc ở vòng đầu tiên này nha. Trong video này mình sẽ móc mũ cho bé có vòng đầu là 50 cm, do đó đường kính hình tròn của mình sẽ khoảng 16 cm nha, tương đương với 9 vòng móc ở đây nha. Đường kính hình tròn sẽ được tính theo công thức sau. Các bạn lưu ý là đường kính hình tròn mình móc được sẽ gần bằng với đường kính tính được thôi nha. Sau khi móc xong chóp mũ có đường kính vừa với vòng đầu của bé, tiếp theo mình sẽ móc phần thân mũ. Thì đầu tiên mình cũng sẽ móc lên 2 mũi bính. Ở phần thân mũ mình sẽ móc vào mỗi chân móc một mũi nửa kép. Mũi nửa kép thứ nhất cũng sẽ móc tại vị trí mình móc mũi dời để kết vòng. Vị trí này, móc vào đây mũi nửa kép thứ nhất. Chân móc thứ hai, mũi nửa kép thứ hai. Tương tự ở các chân móc còn lại, mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi nửa kép cho đến cuối vòng nha. Sau khi móc đến cuối vòng, mình cũng sẽ tiến hành kết vòng tại chân của mũi móc đầu tiên vị trí này. Móc vào đây một mũi dời để kết vòng. Kết thúc vòng thứ nhất, tiếp theo mình sẽ móc lên 2 mũi bính để móc tiếp vòng thứ hai. Thì ở vòng thứ hai này mình cũng sẽ móc vào mỗi chân móc một mũi nửa kép, và chân móc đầu tiên cũng sẽ tại vị trí mình móc mũi dời để kết vòng, vị trí này. Sau khi móc xong vòng thứ hai thì ở các vòng tiếp theo mình cũng sẽ móc tương tự, mỗi chân móc một mũi nửa kép cho đến khi đạt độ sâu của mũ theo mong muốn nha. Ở đây mình sẽ móc thêm 8 vòng nữa, tổng số vòng của phần thân là 9 vòng nha. Sau khi móc xong 9 vòng của phần thân mũ, tiếp theo mình sẽ móc vành mũ. Thì mình sẽ móc vành mũ cụ thể như sau. Đầu tiên mình sẽ móc lên 2 mũi bính. Sau đó cũng tại chân móc đầu tiên vị trí mình móc mũi dời để kết vòng. Vị trí này móc vào đây một mũi nửa kép. Chân móc thứ hai móc vào đây 2 mũi nửa kép chung chân, mũi nửa kép thứ nhất. Mũi nửa kép thứ hai. Tiếp theo chân móc thứ ba móc một mũi nửa kép. Chân móc thứ tư móc 2 mũi nửa kép chung chân, mũi nửa kép thứ nhất. Mũi nửa kép thứ hai. Các bạn cứ móc xen kẽ như vậy, cứ một chân móc một mũi nửa kép thì chân móc tiếp theo sẽ là 2 mũi nửa kép chung chân cho đến cuối vòng nha. Sau khi móc đến cuối vòng mình cũng sẽ kết vòng tại chân của mũi móc đầu tiên. Móc vào đây một mũi dời để kết vòng. Kết thúc vòng thứ nhất, tiếp theo mình sẽ móc lên một mũi bính để móc tiếp vòng thứ hai. Thì ở vòng thứ hai này mình sẽ móc vào mỗi chân móc một mũi đơn. Chân móc đầu tiên cũng tại vị trí mình móc mũi dời để kết vòng, vị trí này móc vào đây mũi đơn thứ nhất. Chân móc tiếp theo cũng móc một mũi đơn. Tương tự ở các chân móc còn lại, mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn cho đến cuối vòng nha. Sau khi móc đến cuối vòng, mình cũng sẽ tiến hành kết vòng tại chân của mũi móc đầu tiên, vị trí này. Đây là mũi bính mình móc lên ban đầu, đây là mũi móc đầu tiên và chân của mũi móc đầu tiên. Móc vào đây một mũi dời để kết vòng. Kết thúc vòng thứ hai, tiếp theo mình sẽ móc lên 2 mũi bính để móc tiếp vòng thứ ba. Thì ở vòng thứ ba mình sẽ móc như sau. Ở hai chân móc đầu tiên mình sẽ móc mỗi chân móc một mũi nửa kép, và chân móc thứ ba mình sẽ móc 2 mũi nửa kép chung chân. Chân móc đầu tiên vị trí mình móc mũi dời để kết vòng, móc vào đây một mũi nửa kép. Chân móc thứ hai cũng móc một mũi nửa kép.
Trong móc thứ ba, 2 mũi nửa kép trung chân, mũi nửa kép thứ nhất, mũi nửa kép thứ hai. Mình sẽ lặp lại cụm móc này cho đến cuối vòng nha. Trong móc thứ ba, một mũi nửa kép, trong móc thứ tư, một mũi nửa kép, trong móc thứ năm, 2 mũi nửa kép trung chân, sau khi móc đến cuối vòng, mình cũng sẽ tiến hành kết vòng tại chân của mũi móc đầu tiên, vị trí này. Móc vào đây một mũi dời để kết vòng. Tiếp theo mình sẽ móc lên một mũi bính để móc tiếp vòng thứ tư. Thì vòng thứ tư mình sẽ móc tương tự vòng thứ hai, mỗi chân móc một mũi đơn. Chân móc đầu tiên vị trí kết vòng, chân móc thứ hai, chân móc thứ ba. Sau khi móc đến cuối vòng, mình cũng sẽ tiến hành kết vòng tại chân của mũi móc đầu tiên, vị trí này. Móc vào đây một mũi dời để kết vòng. Sau đó mình sẽ móc lên thêm một mũi bính, kéo và cắt lên kết thúc sản phẩm. Mình sẽ siết sợi len thừa ở đây để bó gút chặt lại nha. Và sợi len thừa ở đây mình sẽ giấu vào mặt trong của sản phẩm. Nếu muốn tăng vòng cho vành mũ thì ở các vòng tiếp theo các bạn sẽ thực hiện mũi tăng tương tự như ở phần chắp mũ nha. Và xen kẽ giữa các vòng mũi tăng sẽ là các vòng mũi đơn. Đây ở vòng thứ ba mình đã tăng mũi tại chân móc thứ ba, tức là sau khi móc hai chân móc, mỗi chân móc một mũi nửa kép thì chân móc thứ ba sẽ là 2 mũi nửa kép trung chân, xen kẽ một vòng mũi đơn và tiếp theo vòng thứ năm sẽ tăng mũi tại chân móc thứ tư. Các bạn cứ móc tương tự như vậy cho đến khi đạt độ rộng của vành theo mong muốn nha. Vòng móc kết thúc sản phẩm sẽ là một vòng mũi đơn nha. Trong video này mình sử dụng hoàn toàn len để móc, không sử dụng nẹp viền, do đó mình đã dừng lại ở vòng móc thứ tư, vòng mũi đơn. Nếu móc nhiều vòng quá thì vành mũ của mình sẽ mềm và dễ quặp xuống nha. Tiếp theo mình sẽ móc mầm cây. Đầu tiên mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Mầm cây mình sẽ sử dụng mũi đơn để móc, do đó ở đây mình sẽ móc lên một mũi bính, móc vào vòng tròn này 6 mũi đơn. Tiếp theo mình sẽ siết hai sợi len ở đây để tăng vòng tròn nhỏ lại. Tiếp theo mình sẽ tiến hành kết vòng tại chân của mũi móc đầu tiên, vị trí này. Đây là mũi bính mình móc lên ban đầu nha. Đây là chân móc đầu tiên, móc vào đây một mũi dời. Mình cũng sẽ giấu sợi len thừa ở đây nha. Kết thúc vòng thứ nhất, tiếp theo mình sẽ móc lên một mũi bính để móc tiếp vòng thứ hai. Thì ở vòng thứ hai mình sẽ móc vào mỗi chân móc 2 mũi đơn trung chân. Chân móc đầu tiên vị trí mình móc mũi dời để kết vòng, vị trí này. Móc vào đây mũi đơn thứ nhất. Mũi đơn thứ hai. Chân móc thứ hai, 2 mũi đơn trung chân, mũi đơn thứ nhất. Mũi đơn thứ hai.
Tiếp tục chân móc thứ 3, mũi đơn thứ nhất. Mũi đơn thứ hai. Chân móc thứ tư, mũi đơn thứ nhất. Mũi đơn thứ hai. Chân móc thứ 5, mũi đơn thứ nhất. Mũi đơn thứ hai. Chân móc thứ 6, mũi đơn thứ nhất. Mũi đơn thứ hai. Tiếp theo mình sẽ tiến hành kết vòng tại chân của mũi móc đầu tiên vị trí này. Kết thúc vòng thứ hai. Tiếp theo mình sẽ móc lên một mũi bính để móc tiếp vòng thứ 3. Chân móc đầu tiên vị trí mình móc mũi dời để kết vòng vị trí này, móc vào đây một mũi đơn. Chân móc tiếp theo cũng móc một mũi đơn. Chân móc thứ 3 một mũi đơn. Mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn cho đến cuối vòng nha. Sau khi móc đến cuối vòng mình cũng sẽ kết vòng tại chân của mũi móc đầu tiên vị trí này, móc vào đây một mũi dời để kết vòng. Kết thúc vòng thứ 3, tiếp theo mình sẽ móc lên một mũi bính để móc tiếp vòng thứ tư. Thì ở vòng thứ tư đến vòng thứ 8 mình sẽ móc tương tự vòng thứ 3, mỗi chân móc một mũi đơn cho đến cuối vòng nha. Sau khi móc được 6 vòng, ở vòng tiếp theo mình sẽ bắt đầu móc mũi giảm, cụ thể như sau. Đầu tiên mình cũng sẽ móc lên một mũi bính. Sau đó tại chân móc đầu tiên vị trí mình vừa móc mũi dời để kết vòng vị trí này, đâm kim móc vào đây. Lấy len kéo qua. Sau đó giữ nguyên mối móc như thế này, tiếp tục đâm kim móc vào chân móc thứ hai vị trí này, lấy len kéo qua. Khi trên kim móc có 3 mối móc, mình sẽ lấy len và kéo qua tất cả. Mình vừa thực hiện xong mũi giảm, các bạn thực hiện tương tự ở các chân móc còn lại cho đến cuối vòng nha. Sau khi móc đến cuối vòng thì số mũi móc của mình sẽ giảm đi một nửa, từ 12 mũi còn lại 6 mũi móc nha. Tiếp theo mình sẽ tiến hành kết vòng. Thì đây là mũi bính mình móc lên ban đầu, đây là mũi móc đầu tiên, chân mũi móc đầu tiên vị trí này. Mình sẽ móc vào đây một mũi dời để kết vòng. Kết thúc vòng mũi giảm, móc lên một mũi bính để móc tiếp vòng tiếp theo. Thì ở vòng tiếp theo này mình sẽ móc vào 6 chân móc, mỗi chân móc một mũi đơn nha. Chân móc đầu tiên cũng tại vị trí mình móc mũi dời để kết vòng, móc vào đây mũi đơn thứ nhất. Chân móc thứ hai, mũi đơn thứ hai. Chân móc thứ 3. Chân móc thứ tư. Chân móc thứ 5. Và chân móc thứ 6. Sau khi móc đến cuối vòng mình cũng sẽ tiến hành kết vòng tại chân của mũi móc đầu tiên vị trí này, móc vào đây một mũi dời để kết vòng.
Kết thúc vòng, móc lên một mũi bính để móc tiếp vòng tiếp theo. Thì ở vòng tiếp theo này và thêm 2 vòng nữa mình cũng sẽ móc tương tự vào 6 chân móc ở đây, mỗi chân móc một mũi đơn nha. Sau khi móc được 4 vòng, tiếp theo mình sẽ móc lên thêm một mũi bính, kéo và cắt len, kết thúc mầm. Kéo sợi len thừa ở đây để mũi móc chặt lại. Ở đây mình đã chuẩn bị 2 mầm cây như thế này, và một mầm thì mình sẽ để sợi len thừa dài ra, để tí xíu nữa mình sẽ ghép 2 mầm cây này lại với nhau và ghép vào mũ nha. Còn sợi len thừa ở đây thì mình sẽ giấu vào mặt trong của sản phẩm. Tiếp theo mình sẽ gắn 2 mầm này lại với nhau. Thì ở đây các bạn thấy trên mầm của mình sẽ có đường nối kết thúc các vòng như thế này. Để sản phẩm của mình đẹp hơn thì mình sẽ áp 2 mặt không có đường nối này lại với nhau. Sau đó mình sẽ bắt đầu nối 2 mầm. Tiếp theo mình sẽ nối mầm vào chắp mũ. Đây là sản phẩm của mình sau khi hoàn thành. Chúc các bạn thành công nha. Nếu thấy video của mình hữu ích, hãy bấm đăng ký miễn phí bên dưới để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều.